Hello, xin chào anh em. Chào em đã đến với khám phá game. Ở tập trước á thì mình đi cướp cái gì? Cướp lại mấy con ngựa giúp người bên bộ tộc. Sau đó lại đi cướp một cái thùng xe gọi là vũ khí, thuốc nổ các kiểu của bên Ambert, cái xe hàng Anitbert thì phải. Và tôi đang quay lại Anitbert đây. Không biết là tôi đang bị truy nã đó, không biết là vô đó nó bị gì không. Rồi ok, dừng lại rồi. Đầu tiên á, tôi sẽ vô tôi kiểm tra coi nó sẽ có những cái chuyến tàu đến cái trạm nào. Nếu mà cái nhiệm vụ của RF á, lại là nhiệm vụ màu vàng với cây nhờ. Nhiệm vụ RS lại là nhiệm vụ màu vàng với cây nhá. Nhiệm vụ màu trắng là tôi có thể bỏ qua, nhưng mà nhiệm vụ màu vàng là phải làm đấy mà. Cái gì? Bút chua tuông. Ây da, sao ít quá vậy? Bắt chút này. Đây có một nhiệm vụ của bắt chút nè. Ở bắt chút nhưng mà lại không có ga tàu bắt chút. Worley Station nè. What the fuck? Có chạm ngay đây, có thể tới đây mà lại không thể tới đây. Và cày thế nhờ. Đây có đường ray nè. Ê, sao thế nhờ? Bắt chút sao không được nhờ? Vua lất thì được mà bắt chút lại không được à? Từ đây qua đây với từ đây qua đây đều xa như nhau hết. Từ đây lên đây thì gần hơn một chút nè. Valentine à? Ê, có Wallet nè, Valentine nè, Monroe. Monroe thì tôi không biết. Thôi, qua ta Valentine vậy. Ngắn hơn được chút. Tại sao bắt chút lại không được? Cái... Ê, đúng cái chỗ mình cần đến đó. Đúng chỗ có nhiệm vụ ngon lành đó chứ. Ở đó có hai nhiệm vụ, nhưng mà tôi phải làm nhiệm vụ bên trên trước anh em nhé. Tại vì nhiệm vụ bên trên đó là khuyên cái ông kia trước. Rồi, tôi check lại nhiệm vụ, check lại chỗ này đó. Kìa. Check coi ở đây có bắt chút không. Thế à? À, không có bắt chút. Cay thực sự. Okay, girl. Tôi lên đây trước. Còn bên dưới đây làm sao? Này vướng núi à? Phải đi đúng đường à?
Ây da, ây da, ây da. Chăm sóc ngựa một cái. Này hơi xa, bỏ qua đi. Rồi, tới rồi thì phải. À, tới rồi à. Tới khuyên ông tù trưởng chụp đầu con trai của ông lại. Con trai của ông làm loạn ghê quá. Cục đất nữa. Đất cục điên điên quá. Hello? Come in. You don't sound very well. Trông anh không khỏe. I'm not. I think I'm dying. And I hope you find peace. I don't know too much about peace. Apparently not. Did you have fun with my son, the impetuous prince? I believe you went on a raid with him. I'm sorry. I suppose I lack the grandeur of a conventional king. I don't know too many kings. Colonel Favors. He has already exacted some measure of revenge for the raid. 2 women were assaulted by his men. Ủa, 2 người phụ nữ nào? Very sorry about all of this. 2 phụ nữ ở trong trong tộc à? The bravest path is the least obvious and also the gentlest. I'm a great disappointment to my son. Your son seems to want a war. My son thinks there is glory in death. Maybe he's right, but for me, I saw death being handed out so freely by the most foolish of men. I never could equate it with victory. Glory has come in service. Maybe. Maybe not, I don't know. I've killed a lot of people. For a whole lot of dumb reasons, and I ain't never seen much glory in it. Oh, your friend, Mr. Vanderlyn, he talks a lot. I don't know him, but my son is easily led. I'm not sure I get you. Well, perhaps we could go for a ride. I'm an old man. My whole life I've tried to bring peace. But I ain't doing so good. Then maybe you can take pity on my plight. Please, it won't take long. And maybe I can help you with that cough. Sir! I'm glad I caught you, sir. Captain Monroe, do you know my friend Quý Mr. à? Morgan? No, sir. I don't have the pleasure. Arthur Morgan. It's an honor, sir. How can I help you, Captain? I was just in Saint Denis. I spoke with the mayor. It's not good news, I'm afraid. May I ride with you for a little? Of course. Follow me. So where are we going? I want to show you a site up in the mountains that's long been sacred to me. A place for reflection and healing. What is this news, Captain Monroe? Yes, sir. As I mentioned, I did speak again with the mayor and the Bureau of Indian Affairs in Saint Denis at length. Người Anh điên. Regrettably, it appears the oil company has already received approval to move forward with drilling on the reservation's land. À, ở cái vùng đất đó là có mỏ I'm dầu not sure just yet. và công ty I dầu didn't muốn get the khoan ở impression đó anything would be happening for a few months. I'm sẽ very biến sorry, sir. khu đó thành khu công nghiệp và khu And I assure you I will continue to do as khu much khai as I phá, can. nên là Mr. Morgan, would you have time to nếu help ngăn me cản mà out? không được cái tên mà. I would rather certain actions were taken by friends outside the tribe. I'm sorry to be forward, but there's so much to be done. Giúp đỡ à?
So I should take this as a yes? À, lâu quá tôi không trả lời nên cho là có à. Anyway, gentlemen, I won't take up any more of your time. I'll see you both soon. Sure. Thank you, Captain. Enjoy the ride. Từ nhận nhiệm vụ anh em ạ. We'll continue on this way. I'm going to look for some herbs to give you. See the wolves over there feasting on that horse? Brutality and beauty are both all around us. Yet so often we're unable to see past our own grievances. This is what I try to teach my son. À, nhầm sống rồi. Yeah! Go on, get out of here! Good. There was no need to harm them. Nó bô láo bô lếu là bắn cho sức mặt đây chứ. We can talk if you want, Mr. Morgan. But don't feel like you have to. Let's go! It's best we stay together now. À, Now I was saying, it's a beautiful ride ahead if you need some time to think. Whoa. So, we don't know each other too well, but I wanted to speak to you about your son. I was there on the raid to steal back those horses, and, well, đi đi. you know something of Dutch, I think. Yes, a little. Mostly from your friend Charles. I don't know why Dutch is getting involved in your situation, and this ain't easy to say, but I just don't trust that he's got your son's best interests at heart. So what can we do? I don't rightly know. Charles and I just thought you should be aware. Maybe Thôi, tôi nghĩ là dừng ở đây there's đi. a way to stop things from getting any more out of control. Thank you, Mr. Morgan. Let me give this some thought. Sorry, hold up a moment. That'll have to wait. Some of the plants I Yeah. need will be growing down here. Còn hái cây gì ngay đây? Cho tôi hái giới được không? Cho tôi hái giới. Cây này hả? Cây này à? This is what I was looking for. English À, base. họ thi à? Okay, let's continue on. So, you were saying? Thank you, Mr. Morgan. Dạ Let phơi me nè. give this some thought. Cái gì? Con trai của Arthur? Là sao? Cái gì vậy? Nani? You know, I had a son once. Ô, từng có một đứa con trai. Don't talk about him much. Oh, what was his Có name? Isaac, Isaac. his mother, Mẹ nó Eliza, là waitress I Alisa. met. When Làm she bồi got bàn. pregnant, she knew who I was, what my life was. I didn't want to promise nothing I couldn't keep, but I said I'd do right by them. Every few months, I'd stop by there for a few days. He was such a good kid. She was too, I guess. Just a kid, 19. Ô, What happened? 19 tuổi. I got there one day and saw two crosses outside. Hai cây thánh giá. Knew right away. Turned out some bastards had come through, robbed them, and shot them dead. Cướp rồi bắn tới chết. Phải liền à. I want to pick some ginseng. We Ôi, can talk more
about this later. Cướp xong rồi bắn chết rồi. Cây này hả? This will combine well. Một cách chế thuốc đó mà. Wait there. I'll put these in your saddlebag. Ơ kìa. Mắc gì? Mix these together. They taste awful. Vị không ngon lành gì nhưng chúng sẽ giúp anh tăng sức đề kháng. All right, let's go. It's not much further now. Now, I was saying, I offered $10. Pardon me. Feeling that kind of pain. Watch out. Ôi, ông tự tung vào, ông kêu cẩn thận gì? You don't get to live a bad life and have good things happen to you. I think you're being hard on yourself. Maybe. All I can do now is try and make some things right. Giờ tôi mới biết là Thấy có con đấy. Eliza. Một cô bồi bàn Eliza. Đứa con trai Isaac. Cô vợ bồi bàn. Bệnh quá thớt. Chắc tôi phải cần nhiều hơn thế. Tôi đã gặp một bác sĩ, ông ấy nói bệnh của tôi tệ lắm rồi. I'm sorry to hear that. This situation we're in, me, Dutch, and the others, I don't know how long I got, but some of them, they still got a chance to have a life. I just think if I could give them that, then maybe this ain't all for nothing. I think there is much you can still do, Mr. Morgan. Hết chuyện để nói à? It's just up ahead. What's happened? Ui, cháy à? It can't be. Cháy rồi. They destroyed everything. I need to find the Chinupa. Gì nú bà? Who would do this? Ai đã làm điều này? Someone who wanted to enrage you. Help me look around, please. The Chinupa is gone. Of course. What is it? A ceremonial pipe. There must be some clue as to what happened here. Cái này cho nhanh đi. Đây. Thiệt, tôi không kiểm tra, tôi mà đi mò hơi bị lâu á. Chả thấy cái gì ở đây cả. Bastards are having a party up here. Lấy à? Nhiều dấu hiệu phết đấy. I cannot believe this. Đâu? Ngay đây. More over here. There's some whiskey here. An empty bottle of whiskey. Well, if they drank all that, they couldn't have gotten too far. Yeah, well, still no sign of the Chinupa. Có thể là bị bắt hoặc cũng có thể là đuổi theo. Không, tôi nghĩ là bị bắt. Tại vì sau khi bắt được rồi thì tụi nó mới nhậu nhẹt ở đây, xong rồi tụi nó mới lôi đi. Tiếp tục điều tra.
Đây nè. Look there. Smoke. Có khói. Có khói, có lửa. Ui. À, đoàn. Do you have any binoculars? Oh, there they are. These brave men. Some of Colonel Favor's men. They must have been the ones who did this. Are you surprised this happened? Not at all. But I hope we were past this. Well, you got land they want. Land with oil. They moved us here. They've taken everything we had. I signed 3 treaties myself, and they've broken each one. Now they've taken the last hope. Now my people are going to want a war. A war they can't win. Not if I get it back. Get it back? Với lại gì? Yeah, I'm gonna go in, get your Chinook, but no one will be any the wiser. Would you do that? Well, you can't go, they know why you'd come. Mình đi để ông này không phá hiệp ước. Don't have it. Giddy up. Kìa. Ủa, là sao? Chỗ này có đường đi à? Xuống đây à? Are you not going down there? Hàng xuống đây. Gì vậy? Easy. À. Đúng vậy. Bốn cái à? Exactly. That's the problem. Monroe went to West Point. Favors never made it. Yeah, I'm sure. What's that? I warned you! You ain't no man, my This is where you die! Không được, không được, không đốt được. Đốt nữa là đốt trúng thằng ấy nữa. Tại vì nó đang bị nhốt, có thể nó đang bị nhốt trong trại. Ok. Đây à?
Nhanh nhanh nhanh, cháy sắp tới rồi. Ủa? Là cái đó hả? Ra nó không phải là người ấy em ạ. Không phải là người mà là đồ. À, đi thôi. Tôi cứ tưởng là người, tôi dừng lại, tôi không ném bom tiếp, Come on, girl. sợ cháy lan vô chết người. Yeah. À, miếng thịt nhỏ đây. Rất là cay. Cứ đi chậm. Please tell me you found it. Here. I got your things, I think. Yes. Thank you. I'm very sorry about this. Even sacred things are only things. People, the heart, matter more. Was anyone hurt? Yes. It's a bad business. I should not have let you do this for me. Bị thương à? Perhaps it will stop a bigger massacre. Có ai bị thương không? Tôi cũng lại. Maybe I can calm my people. Maybe I can calm my son. I hope so. Cái của ông này là cái gì ta? Tôi nhìn giống cái xẻng quá vậy. Take those herbs I gave you, please. And most of all, I hope you can find peace within yourself. Rồi sao? He's a man who, not so long ago, I would have found weak and pathetic. Now I see as wise and thoughtful and sensible. I would love to help him, or at least stop Dutch pushing his son to do something real stupid. À, rồi. Đâu đây? TM là cái gì? What the fuck? À thế? Man! Are you kidding me? À. Ôi. Xa vãi. Yep. Giận mặt thật. Bao nhiêu công sức. Cuối cùng là phải là chạy bộ lại. Đi đây. Okay there. Tụi gì ở đây? Hey! You there? Làm sao cơ? Can you help? À, bye bye nhá. Some help! Thôi nhá. Ông này chắc là nhờ mình. You're busy then. Chắc là ông nhờ mình đi chở ông đi đâu đó thôi. Lâu lắm. Wish whiskey grew on trees. Whoa, whoa.
tới rồi. Ơ kìa. Kìa. Xác tiền thượng, xác tiền thượng. À không phải. Không phải, không phải, không phải. À không phải. Này muốn gây chiến thôi, không có gì cả. Yep. She's a good trail. Đâu? Tôi bắn giùm ông cho. Đâu? Ông nào đâu? Có đây á. Ôi. Hey, what the hell are you doing? That was mine. Bỏ à? Tôi săn giùm mà. Không cần à? Không cần hả? À, săn giùm nó không chịu. Chịu tự đi luôn. Chắc là mình phải để ống tự săn anh em ạ. Mình phải đi theo sau ống. Rồi mình có ống tự săn. Hoàn hảo. Ok. Một phát mà. Xác gấu thì là xác to. Động vật to là không lấy xác được. Ok, tới làng rồi. Well done, girl. Mr. Morgan! Ây da, ông này à? Hello. Here I am, as promised. Wow, ông đại úy này được phết nhờ. Captain Monroe, Of course. Chief's gone out trying to find medications. It's quite a business. Yes. Thought we were through with all this. Well, we are, mostly. Colonel Favors seems to think the natives have broken some promise they never made, and apparently he's punishing them by withholding vaccines sent down by the federal government. Really? I was supposed to oversee the administration of vaccines. Now I hear the wagon's been diverted. Why would he do such a thing? To be Ồ, honest, khi nào mình có thuốc giải không ta? they say he Có didn't thuốc have a very chữa good không ta? war, so maybe he's trying to start another one. Is that what you think? I'm trying to find out, and he knows I'm trying to find out. He'd love to provoke me almost as much as he'd love to provoke these poor bastards. Meaning, that despite the fact that I think he's a horse's ass, he knows I think that. So we're just stuck here trying to make the best of things. this is the best of things. Children dying of diseases. No. This is awful. Where is this wagon? Where can we find it? I can show you. Supposed to be heading to a PD after coming up through Valentine, but it's been diverted south instead. Come on, Captain Monroe. Mr. Morgan, we must act with Phải hành động due thật cẩn caution. trọng. Oh, we shall. We surely shall. Now come. Okay, Ây da, I think I know a spot where we should be able to intercept him. ây da. Lead Cướp the way, xe Captain. chở vaccine à?
Thử đã. So this Colonel Favors, Chạy cái đó. he knows you're up here helping these people? Ngựa trắng mà đi dơ hết ngựa rồi. Mount up, sir. It'll be a bit of a ride. Đấy, phải thế chứ. Yes. Yes. And no. He knows I'm here to produce a report on the situation. I was sent down from the north after all the news of unrest in the region. But I think my presence might be making things worse. What do you mean? I worry he's taking some of these actions more to protect himself now. If he can incite more retaliation, maybe he can prove a stronger defense. Like destroying that shrine. Yes, and taking their horses. I mean, I don't know if he personally sanctioned any of this or not. This is the other problem. There's a culture now in his regiment. The rot has traveled down the trunk. Okay. Well, just show me where to find this wagon and I'll get the medicine for you. You don't need to be involved. Thank you, Mr. Morgan. But I must ask you, please be discreet. We really cannot afford more conflict. I'm still hoping a meeting can be arranged between Rains Falls and Colonel Favors. I understand. So I should drop the wagon back at the reservation? Oh, no. No. You only need to commandeer the vaccine. Stealing those and an army wagon will only make matters much worse. Okay. You know, Favors has many flaws, but I don't believe he's callous. More an insecure man at the end of his career trying to cling on to something that's already gone. He fought for the Union in the war, and his record was considered far from illustrious. A failed man is often the most dangerous. All right, this is the spot I was thinking of. Let's get up this way. Sure. There's a nice vantage point up at the top here. Okay, let's dismount here. Best leave the horses back a bit. We'll have a good view over the road from this ledge. Come over to the edge, Okay. sir. Ơ kìa. All right, girl. Ơ kìa. Không lấy súng được. Không cho lấy súng à? Súng lục của tôi còn ít đạn lắm. The wagon should come along this way. Okay. You're a good man, Mr. Morgan, but I fear this task to be a fool's errand. Well, firstly, I'm a long way from a good man. Secondly, fool's errands are my favorite kind of work. Fair enough. In that case, I can see we shall be great friends. May I ask you a question? Of course. Why don't you just tell all the folk up in Washington what kind of an idiot Colonel Favors is and save us all a lot of bother? Unfortunately, the Chính government phủ doesn't không work làm quite việc như like thế. that. If you say so. There. I think that's the wagon. All right. Get yourself out of here. Just remember to keep it clean, understand me? Don't worry, I'm as clean as they come. Now all I do is clean. Well, good luck. I'll meet you back at the reservation. Try not to get yourself killed, Mr. Đừng để Morgan. bị giết. Now, I Kìa. can't Giết luôn hả? promise. Come on, big girl. Yep. Kìa. Ngựa ơi. Nhanh lên ngựa ơi. Gonna kill you.
kìa. Ok. Girl, Có cách như vậy thôi, biết làm gì anh em. Còn một trường hợp nữa mà cướp xe, cưỡi ngựa dí theo kế bên xong rồi nhảy lên cướp xe, không giết ai nhưng mà phải chạy xe một đoạn hơi bị xa, hơi rắc rối. Giết luôn là nhanh lẹ, nhanh gọn lẹ. Lầu thế. Ok, tới rồi. Captain Monroe, I got the medicine. Oh, wonderful. That's great news, Mr. Morgan. Yeah, no, don't worry. It didn't go too bad. Oh, I'll have to take your word for that. We could both swing for this. Yeah, well, I think I'm a little past caring about hanging, Monroe. Maybe. I just hope Colonel Favors thinks he was robbed by bandits and not... Oh, no, I'm still a bandit. There ain't no doubt about that. Of course. Well, I better get to work. Thank you, Mr. Morgan. Bandit or not, this was a good thing. Maybe it'll get us both killed, but it had to be done. I hope so. Kỳ ta. Mang vaccine mình không xài cho mình nữa. Còn vaccine mà. Tê lại. Let's go. Nhà. Tê là ai? Thiêu ly hả? Yeah. Tê là thiêu ly hả? Có lẽ là tiêu ly đấy. Yeah. Chắc tập này ngắn vậy thôi nhỉ? Cũng được một tập rồi đó. Cũng có content các kiểu rồi đó. Để mấy này một tập đi. Tập ngắn thôi, chứ tập dài thì tôi thấy đâu có mấy người coi đâu mà. Ngắn thôi. Cảm ơn anh em đã theo dõi. Hẹn em vào những video tiếp theo.